Ok, xin chào các bác. Hôm nay em định không chia sẻ cái này đâu, nhưng mà thấy hay quá, chia sẻ với các bác vậy. Đây em đang định biến cái đài Toshiba RT SX26 này thành một cái gọi là đầu đếch để em thu băng. Nhưng mà nó có cái nhược điểm, đó là bộ cơ nó hơi bị méo tiếng, cho nên em phải đổi bộ cơ. Tất nhiên là khi thay những cái bộ cơ của đầu đếch vào thì nó rất là khó khăn và cồng kềnh rồi, thì em chắc chắn phải chọn một cái bộ cơ nó tương đương hoặc là gần giống, trên 80-90% là giống thì mới có thể thay được. Đây chính là cái bộ cơ em cần thay thế. Ưu điểm của bộ cơ này nó là không bị méo tiếng. Các bác nhìn thấy cái đùi gà này, cái bộ cơ này nó gọi là nó ra gần đây nhất của những cái đài nhỏ cassette nhỏ ấy. Thì quá trình em sử dụng em thấy là cái bộ cơ này nó giảm méo tiếng rất là nhiều. Đấy, so với cái bộ cơ cũ này. Bộ cơ cũ này hay bị cái phần trung gian này, ví dụ nó rung, và cái bánh này nó cũng bị rung. Tuy bằng khung, bằng cái bệ nó bằng sắt nhưng mà nó vẫn rung. Đó, thì cái bộ cơ này tiếng nó ổn định hơn thì em sẽ thay thế vào. Nhưng mà có một cái khó ở đây, đó là mang nhìn này, cái chỗ này thì nó, tức là bộ cơ này nếu bác nào mà kiếm được cái bộ cơ mà nó ở như này ấy, thì nó dễ. Đây là em lấy từ một cái đài nó lật ngược như này, tức là nó bấm từ trên xuống thì các cái phím bấm nó như thế này. Em vừa rút ra mấy cái nhựa này, còn keo này. Đấy. Thì bây giờ chúng ta lại phải độ thêm một bước nữa, đó là chúng ta phải bẻ nó thành như thế này. Đây là cái bộ cơ cũ của con Toshiba này nhé. Đấy, hai bộ cơ này nó gần tương đương nhau, giống nhau, chỉ khác mỗi cái một số phần nhựa trên này. Đấy, các bác nhìn thì biết này. Cái bánh trung gian này nó không bị rung nhiều. Ưu điểm của cái bộ cơ này là bánh trung gian không bị rung nhiều. Tất nhiên là có tỷ lệ rung nhưng mà nó ít hơn so với cái bánh này. Bánh này thì 10 cái thì phải đến 7-8 cái nó bị rung. Đây là em nói những cái bộ cơ đã qua sử dụng, đã cũ rồi nha. Chỉnh rung này rất là khó, tại vì chúng ta không thể tìm kiếm một cái bộ phận nào thay thế những cái bộ phận này được. Muốn thay thế cũng được, nhưng mà cậy cái này ra rồi ép nó vào thì nó lại mất chức năng auto stop, có nghĩa là tự động tắt ấy. Tự động tắt khi hết băng ấy. Đó, thì em không chọn cái cách đấy, em sẽ đổi bộ cơ bằng cách độ cái bộ cơ này lên. Đây chính là các phím bấm của nó, em vừa nhấc sang đây. Nhấc sang thì nó cũng khá là vừa luôn. Đấy. Bây giờ em sẽ lắp vào, vít hai con ốc này, vào hai cái lỗ ở đây luôn. Đấy. Em không quay trực tiếp cho các bác nhé, tại vì nó mất rất nhiều thời gian. Quay xong em chia sẻ nhé. Đầu từ thì vẫn lấy đầu từ của nó, cũ của nó sang này. Tại vì là em thấy là cái con Toshiba RT SX26 này thu rất là nét, phải nói là ngang đầu đếch. Với lại cái chất lượng thu nó rất là chất lượng các bạn. Em không biết tả bằng cái lời như nào nữa, nhưng lại khá là em thích nhất. Em thích thì em làm thôi. Thích cái tiếng chép, nói chung là thích cái âm thanh, chất âm của con này. Kể cả khi thu băng vào đây chúng ta phát lại nghe rất hay. Lấy cái băng này mở trên cái đầu khác, đài khác nó vẫn thay nha các bác nhé, chứ không phải là test trên cái Toshiba này nó hay không đâu. Đấy, em thử tất cả các cách thì sau rất nhiều thời gian sử dụng rồi và kinh nghiệm sử dụng một vài năm thì em thấy là phải làm cái việc này để thay cho đầu đếch. Tại vì là khi em mua đầu đếch về để thu băng ấy, con nào ngon cũng có người hỏi mua hết, thế là em cũng đành bán hết, bán đi dành mất công mình. Vì em sẽ làm cái này, làm riêng cho mình để thu băng, chia sẻ những cái băng nhạc cho các bác nhé. Đấy, nếu các bác tin em bẻ này, cái này bẻ rất dễ, rất là mềm thôi. Chúng ta cầm cái kìm bẻ để làm sao vuông góc và giống nhất với cái này là chúng ta có thể lắp vào được thôi. Đấy, nó không khó. Em bẻ được hai cái này. Cái này nó dễ cong nhé, khi bẻ nó dễ cong này. Đây, cong vênh là nó bị mắc như vậy này. Ấn ngược lại này.
Là xịt thuốc thì nó mới nhảy xuống này. Đây, nó đang bị kẹt này. Đây, sau khi bẻ xong các bác nhớ test cho nó ok nhé, nó không bị rít là được. Tại vì trong quá trình bẻ thì có thể là cái thanh này nó bị cong vênh này, thì khi chúng ta bấm xuống thì nó sẽ bị kẹt ở cái khe này. Đấy, thì các bác phải nhớ test nó không bị rít là ok. Đấy. Và những cái này nên bẻ cân, không thì sau này khi lắp vào thì cái phím này nó nhìn rất xấu, có cái nhô lên, có cái sập xuống như này, ví dụ như này. Đấy, nó nhìn không đẹp, thì các bác nên để khéo tay một chút, bẻ cân một chút nhé. Bác nào không khéo tay thì nhờ người khác làm, hoặc là chúng ta bẻ từ từ vẫn ok thôi. Ok, em đã vít xong con ốc nhỏ này với lại con ốc ở bên này, tức là hai con ốc nó giữ cái bệ play này, các bác nhìn này, khá là đều. Đấy. Bấm lên ok rồi. Trước đó thì cái này lúc nãy em không quay, trước đó chúng ta nhấc bệ motor sang nhé, bệ motor Zegura chắc chắn rồi, và cái công tắc này nữa, cái chỗ vít này nữa. Nó chỉ có mấy phần này thôi, tại vì là nó giống nhau. Đây thì có một cái ốc vít này em chưa vít này, nó giống nhau y chang luôn, các bác có thể nhấc sang thôi, chỉ việc nhấc sang thôi. Đây cái cũ của nó đây. Đấy, cái đằng sau nó cũng giống như vậy nha các bác nhé. Nó chỉ khác mỗi cái phần bánh trung gian này. Bánh trung gian này thì nó không gây mèo tiếng, còn cái thằng này nó hay bị mèo tiếng này. Tất nhiên là có cái nó không bị. Con Toshiba RTSX này cũng ít có con bị thôi, cũng không nhiều. Nhưng mà nhìn chung cái bánh trung gian, cái kiểu lò xo ép đằng sau này nó hay bị rung. Còn cái thằng này nó không có lò xo ép này, cho nên nó không rung. Rồi, bây giờ em sẽ cắm vào test thôi. Công tắc, cái phần công tắc các bác chỉ việc ở hướng này các bác bậy lên này, bậy sang phía trái nhé. Nếu mà nhìn từ hướng này là chúng ta bậy hướng trái, tại vì nó có móc ở đây đây, nó có cái móc dưới đây các bạn. Đấy, bên này cái móc dài hơn, bên này nó cũng có một chút móc nhưng mà nó chỉ sập xuống thôi. Chúng ta gạt tay sang phía bên trái là được. Nhìn từ hướng này chúng ta gạt tay sang phía hướng bên này thì nó sẽ lên. Này, chúng ta nhấc sang thôi, nhưng sang này cắm xuống là được. Ok. Đấy, bây giờ có hai cái rắc này là chúng ta chỉ việc cắm vào như cũ thôi. Đấy, nhìn như này cũng khá khó phân biệt. Còn những cái này thì em không dự định lắp mặt trước cho nó, tại vì những cái này em nghĩ là nó sẽ không vừa với nhau. Cái móc này hoặc là đây các bạn có thể nhìn thấy này, kìa, một thằng cao thằng thấp này, đo cái lỗ này bằng nhau nhé, đo hai cái lỗ bằng nhau này, nhưng mà một thằng cao hơn một thằng thấp hơn thì chắc chắn nếu mà cần ý, thì phải độ sang nữa, nhưng mà trước mắt là như này đã. Đấy, nó chỉ khác mấy cái phần này thôi, còn lại các chức năng khác thì ok. Đấy, sẽ cắm đây ngon lành các bác ơi. Mỗi tội là cái tốc độ nó chưa chỉnh được, tua lại này. Play tiếng khá ngon. Đấy, nó không bị méo tiếng, không bị méo tiếng tệ hại như là cái con kia. Có thể có nhưng mà nó không đáng kể. Đấy, quay chậm thế là nghe nó còn không sốt ruột mấy. Đấy, bây giờ em sẽ thu thử. Ok, bây giờ em sẽ test thu từ đầu đĩa C này sang. Chết rồi, không có cái gạt lên đời, cái thanh gạt lên đi đâu rồi. Chắc là bộ cơ này khác các bạn. Bây giờ phải lắp cái thanh vào đây để cho nó đẩy cái này lên, tháo bộ cơ ra làm lại. Đây, do cấu tạo của những cái cần thu của mỗi cái đài nó khác nhau, cho nên hai bộ cơ này nó cũng khác nhau ở cái mà chạm vào cái cần gạt để mà thu.
Đây, cái cần nguyên bản của nó là có cái thanh này, thanh sắt này nó vít ở đây. Bây giờ em sẽ gỡ ra và nhấc sang bên này. Và tất nhiên là cái này em cũng gỡ bỏ cái ốc này ra, nhấc ra chỗ khác, có thể lắp lại cái cũ này. Thì như thế chúng ta vẫn sẽ đổi lại được bình thường nhé các bác nhé. Chỉ phải vít con ốc này ra, lại vít vào đúng cái chỗ của nó, hoặc là bên dưới, kiểu gì kiểu nó có một cái lỗ vừa. Đấy, những cái bộ cơ này nó tương đương nhau, kể cả không có gen thì chúng ta sẽ tạo gen nếu như có lỗ. Thường thường nó có lỗ ở đấy, chúng ta không phải khoan đâu, nó rất là giống nhau luôn. Sau khi vặn con ốc này ra thì nó chỉ có thanh thép này úp lên thôi, chúng ta nhấc cái này lên rồi rút ra thôi. Đấy, nó rất là đơn giản các bạn. Cái này thì lại còn đơn giản hơn nữa, cái này hình chữ L này, đấy, các bạn nhìn biết này. Vít ốc này ra rồi nhấc sang này thôi. Đây, khi lắp vào bộ cơ bên này thì chúng ta cũng tương tự thôi, tại vì nó có cái lỗ sẵn này các bạn này. Đấy. Có những cái thì nút tạm dừng bên dưới này, có cái nút tạm dừng trên. Đấy. Với lại cái cửa băng nữa, cái cửa băng nó phụ thuộc vào cái người ta thiết kế cái cửa băng như thế nào thì người ta sẽ làm cái móc nó tương đương như vậy. Chính vì vậy những cái bộ phận này thì những cái cơ này nó không thể giống nhau được. Giống nhau nhiều quá thì nó sẽ bị bản quyền, hãng khác nó kiện là cũng rách việc. Đây, đối với cái này em chỉ cuối cùng em đã quyết định cắt 2 cái G nó đi này để đỡ mất thời gian. Chúng ta dùng cái kéo khỏe khỏe một chút là cắt được. Đấy, rồi chúng ta đặt vào đây luôn, đỡ phải gỡ bộ cơ ra 15 các bạn. Nó mất thời gian. Đằng nào thì nó cũng giống nhau thôi mà. Cắt cái 2 cái G đi nó không có ảnh hưởng gì đến cái lực. Không ảnh hưởng gì đến cái lực của cái thanh này cả, tại vì là khi chúng ta bấm lên thì chỉ có cái ốc này nó giữ rồi lực nó dồn vào cái ốc này thôi. Đấy, cái ốc vít thanh này, ốc lỗ này. Đấy, chứ 2 cái G kia nó chỉ bám để mà định vị thôi, định vị theo chiều một hướng. Đấy, nhưng mà đã có cái phần trên này rồi, có lỗ trên này rồi thì chúng ta không cần định vị bên dưới cũng được. Bên dưới vít con ốc chắc là được. Đấy. Ok rồi, đây các bác nhìn này. Đấy. Bấm xuống thì nó thò lên như vậy. Tắt đi, nó thụt xuống. Ok. Không ảnh hưởng gì hết. Như chưa có chuyện gì xảy ra. Bây giờ thích thì vẫn đổi lại bình thường, chả sao cả. Đây là phiên bản khá là hoàn thiện đây các bạn, nhưng mà mỗi tội thiếu cái mặt thôi. Đấy, cái mặt có thể lắp vào được nhưng mà cửa băng không lắp được, tại vì cái này cần phải độ thêm nữa. Để không quan trọng lắm, em bây giờ xem chất lượng thu nó thế nào đã. Đây, hiện tại thì tiếng rất là ok nha các bác nhé. Em ta thử này. Còn những cái khác thì kệ nó, em sẽ xử lý sau. Chủ yếu là em lấy cái tiếng nó bị méo hay không nữa. Cái phần này xử lý rất là khoai, rất là khó luôn. Thì nếu mà tiếng mà không méo thì mình sẽ làm những cái khác nó đơn giản hơn. Đấy, làm những cái khó trước. Các bác nghe này. Chung là nó vẫn hơi bị một chút đây, có thể là do cái bộ cơ này nó để lâu quá, chưa hoạt động nó trơn tru, nhất là cái phần bánh tì này.
Rồi bây giờ em sẽ test thử thu một đoạn xem nào. Em cắm cái đầu đếch này ra nhé, cho nó chạy này. Em dùng cái băng này thu thử này. Cái băng này nội dung là nhạc vàng. Đấy, các bác nghe biết này. Đấy, em thu thử nhé. Một cái đoạn hết nhạc. Đây là em chỉ thu từ băng đầu từ đầu đếch sang này, còn nếu thu từ laptop sang hay là một cái nguồn phát nó tốt hơn cái băng kia. Căn bản cái băng kia em thu chưa tốt lắm, thì nếu các bác mà thu cái nguồn phát nó tốt thì nó sẽ tốt hơn rất nhiều. Đây em chỉ test sơ qua cho các bác thôi. Ok, em sẽ tua lại cho các bác nghe. Cái băng này nặng quá. Anh tua quả. Đây, đến cái đoạn nó hết. Đây. Đấy, do nguồn phát tiếng nó hơi nhỏ cho nên là khi thu vào nó cũng không to lắm. Độ méo nó vẫn có nhưng mà có vẻ là hơi khó phát hiện. Thì các bạn cũng để ý kỹ lắm mới phát hiện. Mà đây là em chưa chỉnh nhá. Còn có thể nó do cái dây Cura và cái bánh tì này nữa. Em để nguyên bánh tì. Chúng ta chỉ cần chỉnh bánh tì với dây Cura một chút nữa là ok. Nó dễ chỉnh hơn là cái bộ cơ bằng sắt kia các bạn. Đây, nghe bản gốc này. Cho cái này chạy cho các bác so sánh. Đấy. Gần ngang nhau. Đấy. Nói chung là bao giờ khi sang băng thì nó cũng tiếng cũng nhỏ hơn chút, do phụ thuộc cái đầu từ này. Đầu từ em cũng chưa chọn đầu từ xịn hẳn, mà gọi là đầu từ tương đối thôi, để cho các bác trải nghiệm đã. Thì anh chưa có thời gian nhiều các bạn. Ở trên là cái line in cái đầu đếch nhé, đang mở. Xuống là cái băng này. Đấy, các bác nghe có khác nhau không? Nói chung là nó không khác nhau nhiều. Ở dưới tiếng xì nó nhiều hơn chút, do cái tiếng của băng này nó nhỏ này, thứ nhất. Thứ hai là do cái đầu từ này nữa này. Thứ ba nữa là có thể do băng này em chỉ lấy đại bừa một cái băng em chưa dùng, chưa thu, thì em mang test thôi, không biết là nó có tốt. Chắc là cũng tốt, nhưng mà chủ yếu là phụ thuộc đầu từ với lại cái nguồn phát. Ok, nhưng mà như vậy là tốt lắm rồi các bạn. Để mà so sánh với đầu đếch thì em nghĩ là một thằng 9 một thằng 10 đấy. Nhưng mà có cái nhược điểm so với đầu đếch, đó là nó không chọn được băng loại 2 các bạn. Băng loại 2 thì nó là băng chrome ấy. Những băng chrome thì nó vẫn thu bình thường, còn những băng bình thường nó vẫn thu bình thường. Nó chỉ khác ở cái đầu đếch ở cái chỗ đó thôi. Còn lại thì nếu các bác không cần bỏ tiền ra mua một cái đầu đếch, mà các bác muốn có chất lượng thu nói chung là gần ngang với đầu đếch, thì em nghĩ là mua cái đài này và làm cái đường line in giống như em đã chia sẻ. Rồi cố gắng làm cho bộ cơ nó hết méo tiếng là rất là ok.
Có những cái bộ cơ của con này ấy, làm giảm méo tiếng rất là khó các bạn. Có những bộ cơ thì làm một cái là được ngay, nhưng có những bộ cơ thì rất là khó. Chỉ nói chung là chỉ giảm được thôi, chứ còn không thể là 100% được. Có thể vậy thôi. Có những cái cũng giảm 100% khá tốt đấy. Nhưng có những cái lại không giảm được. Giảm được nhưng giảm được ít. Băng nặng quá tua không nổi. Đó, nhưng mà em nghĩ chất lượng như vậy cũng khá là ok rồi. Cái méo tiếng này nó còn thể hiện ở cái băng kia, nó cũng hơi méo tiếng một chút nữa cơ, gọi là một chút thôi. Thì hai cái một chút cộng vào thì nó gây ra hiện tượng méo tiếng gấp đôi lên, thì người ta phát hiện dễ hơn, chứ không phải là riêng cái này nhé. Các bác nghe tiếng guitar biết này. Đấy. Còn nếu như em sẽ chỉnh dây Cura các kiểu ngon lành ấy, thì nó sẽ đỡ hơn rất nhiều, và thu một cái nguồn phát. Bây giờ em sẽ thu cái laptop sang nhé. Đây. Để tiếng nhỏ thôi các bạn. Để thu một đoạn xem nó thế nào. Ok. Đấy, băng này tua ngon lành. Đấy, so sánh với nhau nhé. Em gạt lên để đang mở live in cho các bác so sánh. Nói chung là cái đầu từ này nó thu hơi kém các bạn, nhưng mà như này cũng rất là nét rồi. Đấy, chẳng có so sánh với live in thì nó hơi tiếng hơi nhỏ hơn chút. Cái này tùy thuộc vào cái đầu từ nó có cái trở kháng nó cao hay thấp. Cái đầu từ này trở kháng rất là cao, cho nên thu vào thì tiếng nó hơi bị nhỏ hơn cái nguồn gốc, bản gốc một chút. Nhưng mà để chúng ta nghe âm bass và âm chest rồi các kiểu thì em nghĩ là nó cũng rất là ok này. Các bác nghe này. Đấy, chép rất là ok luôn. Không méo tiếng luôn nhá. Do lúc nãy em mở cái kia nó hơi méo tiếng chút. Cái băng gốc nó méo tiếng. Băng gốc nó hơi méo tiếng một chút này, cộng với cái đầu kia nó cũng bị hơi một chút này. Hơi thôi, không đáng kể, nhưng mà nhiều cái cộng vào với lại cái này thu hơi một tí nữa là 3 cái hơi méo tiếng là nó gấp 3 lên, thế là thành ra nó phát hiện rất là dễ. Còn bình thường này chúng ta nghe cũng khá là khó, các bác có thể nghe. Khá là khó phát hiện. Ở đây em chưa thay dây Cura. Dây Cura hoặc bánh tỳ này chúng ta chỉnh một ít nữa là ngon lành ngay. Đấy. Tóm lại là bộ cơ này rất là ok, thu được. Thôi, xin chào mọi người nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video.